trời ơi, nổ ngay ở đây. Lên mà xem văn phòng đây. Qua trời. Qua trời, nổ qua trời, qua đất khiếp. Ghê quá. Ôi dồi. Ôi trời. Lên được eo nóng này. Qua trời, qua đất. Khiếp. À trời, ôi dồi, mắt. Wow. Ý dồi. Quả quế đẹp thế. Kinh thật, nổ khiếp. Ôi trời, đẩy này. Quay. Nắm thật đó. Ôi trời. Ôi trời, đẩy này. Kinh. Wow, trời, qua đây. Ôi trời ơi, nổ khiếp. Kinh nhờ. 4-5 chỗ liền. Qua trời, qua đất. Ghê quá. Trời ơi, khiếp, nổ liên tục thôi. Kinh. Ở dưới kia nổ lắm đấy kìa. Đấy, nhà này nổ lắm thật ạ.
Kia vẫn nổ lắm kinh. Lắm thật. Kinh cái nhà kia nổ. Ôi trời. Ôi trời. Ghê thật. Ôi trời ơi, ôi trời ơi, ôi trời ơi. Khiếp. Đây nổ lăm thật đấy. Sau nhà nổ liên tiếp. Qua trời qua đất đi. Khói mù trời. Kinh. Ý giời. Qua trời. Lấy lại nhà đây lại bắn ở đây. Mà mẹ cái phao hút. Ôi giời. Vác người tài. Sợ luôn á. Kịp vác người tài. Bắn nhiều thật. Sợ luôn cái khu đấy bắn lắm nhá. Qua trời. Cái nhà này lại bắn rồi. Chưa.
bắn kinh khủng. Và trời, kiếm cái này bắn cái khác. Và trời, ôi ôi, bà mẹ kiếp sự quay rồi bắn mà chỗ đây đó rất kìa. Khoai nghi ngút nghỉ ngột này. Ôi giờ trên kia nằm nổ cái pháo tép rồi. Trên đó thấy rầm ấy chứ. Ôi giờ trên kia bắn nát hết. Ủa, bọn người chơi cái pháo còn. Kinh, pháo nổ đúng là sáng trời vậy. Nhìn nhờ. Nhìn trong đây mới thấy ánh sáng cái đó là biết bọn này dưới đó nổ pháo nhiều cả. Sợ thật. Cái khu đấy nổ pháo gớm nha. Thế là mình cũng bỏ. Thế là sao phụ ba mua một cái như này. Bà mẹ giờ này còn mua ở đâu ra? Nhìn trực tiếp đẹp hơn bắn thì nhìn Đấy. Rồi. Kiếp ồ cái pháo đó nổ rồi. Đây nổ nữa này. Ai vậy? Lên của thoại. Thế rồi. Cái pháo sáng trời. Ôi trời, bà mẹ cái pháo hú.
Hết rồi.